Đầu ngựa hay còn được gọi là thương nhĩ tử, một thảo dược có vị cay đắng, tinh âm, hơi có độc, đi vào kinh phế, có tác dụng làm da mồ hôi, tán phong, dùng trong các chứng phong hàn, đau nhức, phong thấp, tê dại, mở mắt, chân tay co giật. Uống lâu ích khí, dùng trị đau nhức xương khớp, viêm khớp. Ké đầu ngựa 20g, vòi voi 20g, cỏ sức 20g, lá lốt 20g đun nước uống. Trị viêm mũi, viêm xoang, trị đau răng, hỗ trợ điều trị biếu cổ, cung cấp át cho cơ thể.